Buôn lông pin chưa bao giờ rẻ như thế này các bác ơi. Hôm nay thì em sẽ đại sale giảm giá cho các bác nhà mình một cái mã buôn lông pin của Boxsun hàng chính hãng. Mã này thì có lực siết là 330 Newton. Chọn bộ sản phẩm nhận về các bác có nguyên hộp gồm một thân máy, 2 pin, 1 sạc, một khẩu 22 và một dây đeo đi kèm. Đầu bu lông đầu rỗng 1/2 như này, đa năng và tiện lợi cho em nhá. Thiết kế là logo dập nổi trên máy và sẽ điều chỉnh là được 3 tốc độ này. Với mức giá hôm nay chỉ có 550.000 thôi mà canh nhận về được một con máy bu lông đa năng, tiện lợi và giá rẻ vô cùng ạ. Lên đơn đặt hàng canh cứ alo em số điện thoại trên màn hình mình chốt đơn nhá. Đặt hàng canh gọi cho em là bu lông Boxsun 330 Newton là có đơn ạ.